Hello mọi người, mình đã trở lại rồi đây. Trời đẹp nhỏ thôi, trời siêu đẹp luôn ấy. Chắc là cũng lâu rồi mình mới quay cái đoạn intro kiểu như này. Anyway, để tiếp nối cho cái video gì ta? Tiếp nối cho series, để tiếp nối cho series Campus Tour. Thì hôm nay chúng mình sẽ đi Campus Tour một trường khác. Đố mọi người biết đấy là trường gì nhá? Đây, mình cho mọi người xem cho mọi người đoán nhá. Và thế là chắc là mọi người đoán ra hôm nay chúng mình sẽ đi Campus Tour trường nào rồi đúng không? Đó chính là UNIMEL, University of Melbourne. Có sự trùng hợp gì hay là những video Campus Tour bị nguyền rủa, thế nhưng mà video Campus Tour trước mình cũng bị ốm, mình cũng bị kiểu cúm ho ấy, và video này cũng thế. Cũng như video RMIT hôm trước thì hôm nay chúng ta cũng sẽ có những người bạn đồng hành, và bạn đồng hành hôm nay của chúng ta đó chính là chị Emily. Đây chính là người sẽ giúp chúng ta đi ngày hôm nay, chị Emily. And this is Colin. Colin said she'll be the director and the cameraman of this video. So, yeah, okay, let's go. University of Melbourne hay là Đại học Melbourne thì là một trong những trường lâu đời bậc nhất tại bang Victoria và tại nước Úc luôn. Như mọi người có thể thấy trong video thì những kiến trúc của trường rất là cổ, và khi mà đi vào trường thì cảm thấy như mình đang lạc vào Hogwarts của Harry Potter ấy mọi người. Đây là cái cổng chào rất là signature mà bạn nào đến UNIMEL cũng chụp ảnh với cái cổng đấy, và bây giờ mình sẽ chụp ảnh với cái cổng đấy nha. Chiếc cổng này thì rất là signature rồi, và khi đi đến chỗ cổng thì chúng ta sẽ có một hàng bán đồ lưu niệm của trường ấy. Ở đây thì có bán rất là nhiều áo nè, rồi là gấu bông, rồi mũ, nói chung là tất cả những đồ lưu niệm của UNIMEL. Đi thêm một chút xíu thì sẽ đến sân chính của trường. Chiếc sân rất to đẹp và mình rất là ghen tị luôn á. Và mình rất là ghen tị với trường UNIMEL, đấy là trường UNIMEL có rất là nhiều khuôn viên và kiểu siêu đẹp ấy, trông nó siêu cổ kính, siêu đẹp luôn. Còn ví dụ như trường mình thì không có. Thế bình thường mọi người hay làm gì ở cái bãi cỏ này không, hay là tại bây giờ là buổi chiều với lại kiểu hết ở đây mùa thi nên mọi người không đến đây nữa, nhưng mà trong năm học thì thường là rất nhiều người sẽ đến đây ngồi kiểu là sau giờ học hoặc là đợi đến giờ học để kiểu ăn uống này rồi nói chuyện với bạn bè. Thêm cái chỗ này có tổ chức mấy cái kiểu orientation day. Yeah, orientation day ở đây and barbecue. Barbecue. Can you review about the barbecue you have? There's the barbecue. There's the barbecue. There's the barbecue. Yeah. It's like barbecue. Yeah. Okay. Thì cũng như trường mình thì trường UNIMEL cũng phát free food và nó cũng là barbecue. Và Colin, bởi vì Colin và chị Emily tự ở với nhau, thế nên là Colin đã được ăn barbecue rồi. Và Colin nói là nó rất ngon, nên là hôm nào mình sẽ đi ăn thử nha mọi người. Nếu mọi người đến đây học thì mọi người cũng nên đi ăn thử. Như các trường khác thì đương nhiên là UNIMEL cũng có thư viện, và nếu như mình nhớ không nhầm thì trường có tận 11 thư viện lận á, và đương nhiên là rất là to và đẹp. Đây là tòa mà chị hay học. Đúng không? Thì đây là tòa tên là Arts West. Thì hầu hết các môn, thì mình học Bachelor of Arts nên là hầu hết các môn của mình sẽ học ở trong cái tòa này. Và nó cũng rất là to nên là rất là nhiều học sinh đến đây. Như chị Emily vừa nói thì chị Emily học Bachelor of Arts, và vì thế nên là mình thấy tòa này trông nó khá là đẹp. Thế nhưng mà nếu như để nói về phòng học á, thì mình thấy nó cũng giống như trường mình thôi, nhưng được cái là những cái chỗ mà tự học thì trông nó đẹp và hiện đại hơn một chút xíu. Ví dụ như cái khu này nè, trông rất là đẹp luôn. Vì hôm đó chúng mình đi quay buổi tối, thế nên là bị tối mất và không quay được nữa, nên là bây giờ chúng mình sẽ cùng chuyển sang ngày hôm sau nha. Mình phải đi quay buổi sáng. Mọi người đến UNIMEL thì hãy ghé xem đây, anh thấy rất là ngon. Ở UNIMEL thì có một con đường tên là Professor Walk. Đó là nơi mà sẽ được khắc tên những professor rất là nổi tiếng và có công với trường. Tiếp theo thì mình sẽ dẫn mọi người đi một tòa mà mình thấy rất là đẹp ở trường, đó chính là tòa của các bạn học design. Theo như mình thấy thì dù ở trường nào thì những bạn học design cũng sẽ có một tòa học trông nó rất là xịn đó. Mình phải nói là trông nó xịn từ ngoài và trong, từ trong ra ngoài luôn á.
Hôm đó thì mình mặc một bộ outfit khá là hợp với cái background luôn. Và đương nhiên là không thể thiếu phòng lecture của Unimel. Rất to, rất đẹp, trông như kiểu một cái rạp chiếu phim luôn á, kiểu mấy trăm chỗ ngồi. Nó không bé như trường mình đâu mọi người ạ. Trời ơi, Unimel còn có cả sân bóng và đường chạy rất là to luôn. Trường mình không có bể bơi nên là mình rất là ghen tị khi mà trường bạn có bể bơi mọi người. Ok, bây giờ thì chúng mình đang ngồi ở một cái chỗ. Bây giờ chúng mình đang ngồi ở cái chỗ hôm qua chúng mình mới quay để mọi người xem đoạn trước của video rồi mọi người sẽ thấy. Và chỗ này mọi người thấy nó rất đẹp và trên trời có rất là nhiều máy bay, nên là nếu mà ai mà đến Unimel thì nhớ check in chỗ này nhá. Đây là một gọi là gì? Một trong những địa danh nổi tiếng. Gì thì đâu. Ok, bỏ qua. Bây giờ chúng ta sẽ đến với chuyên mục 5 phút cùng Emily nha. Ok, câu hỏi đầu tiên sẽ là chị học major gì ở Unimel? Thì chị hay là sao mình tại vì mình đang theo học Bachelor of Arts chuyên ngành Linguistics and Applied Linguistics. Thì ngành này có tương đối là lạ đối với mọi người, đó là ngành kiểu ngôn ngữ học. Thì nó liên quan nhiều hơn đến kiểu không hẳn là kiểu về học ngôn ngữ, nhưng mà về kiểu quá trình hình thành của ngôn ngữ. Ok. Có một lần mình đi vào phòng chị Emily, xong rồi mình thấy có một cái hình rất là hay, đó là cái hình khuôn miệng mọi người ạ. Xong mình tưởng chị Emily đang học bác sĩ. Cái hình ở đây được, ở đông góc đây cho mọi người nhìn thấy. Ok, mình sẽ để học hình y đấy, nhưng mà không học y đâu. Ok, câu hỏi thứ hai đó chính là khi đi học thì chị thường có những loại lớp nào? Thì chỉ là cũng giống với nhiều trường khác thì tụi chị cũng có lecture với lại tutorial. Chị thường sẽ có một hoặc hai lecture một tuần, rồi sẽ là một lớp tutorial. Thì lớp lecture là kiểu như mọi người sẽ lên giảng đường, xong rồi mọi người ngồi đó nghe giảng viên họ giảng bài thôi. Thì cũng ít kiểu participation, mọi người chỉ ngồi đó nghe xong rồi vậy thôi. Còn tutorial thì sẽ kiểu lớp sẽ nhỏ hơn nhiều, cũng thường khoảng 10 người, trên dưới 10 người thôi. Thế à? Dạ. Tutorial của em tận 35 người à? Từ lớp tutorial thì ít người, tại họ chia ra cũng nhiều lớp, nên là ít. Và kiểu mọi người kiểu ở đó có thể nói chuyện với nhau nhiều hơn nè, xong rồi gặp bạn bè, rồi làm bài tập thực hành, rồi có thể hỏi giáo viên được kỹ hơn. Gì nhỉ? Em thấy là cái lecture của Unimel là em chưa đi, nhưng mà hình như nó rất là to, kiểu toàn mấy trăm chỗ ngồi. Thì bình thường lecture của chị có đông thế không? Thì cũng tùy môn, nói chung là có một số môn thì nó cũng ít người nên là chắc mọi người cũng lười, mọi người cũng ít đi. Nhưng mà có một số môn, ví dụ như chị nghĩ là 2 môn chị học là môn kiểu psychology, tâm lý, với lại econ. Hồi học kỳ trước chị có học là 2 cái môn đó là kiểu đông nhất, là phải vào cái lecture, cái giảng đường kiểu to, dùng cái giảng đường to nhất ở Unimel. Thì đông lắm luôn. Cái vì chắc là tổng cộng phải có mấy nghìn học sinh học cái môn đó. Nhưng mà ý là phải chia ra làm nhiều lecture một tuần để kêu mọi người đến được thôi. Câu hỏi thứ 3 đấy là chị Emily có hay lên thư viện học không? Và chị có hay mượn sách ở đấy không? Có, chị lên thư viện học rất là nhiều. Bây giờ thì tại vì thi xong rồi nên chị không đến nhiều nữa. Nhưng mà thời kỳ khủng hoảng assignment dồn thì chị ở rất lâu, kiểu ở đến nửa đêm người ta đuổi mà về. Nhưng mà chị chủ yếu lên đó học. Chị ít mượn sách nhưng mà cũng hỏi rất nhiều sách, nên mọi người có thể đến mua thử. Ok, bây giờ mình sẽ hỏi chị Emily 3 fun facts về trường Unimel nha. Bây giờ chị kể, chị hãy kể 3 fun facts về trường của chị. Fun fact, chị không biết có fun lắm hay không, nhưng mà nghĩ cái thứ nhất là cộng đồng người Việt ở Unimel rất là đông. Thì nói chung là mọi người đi xung quanh trên campus, mọi người sẽ nghe mọi người nói tiếng Việt như là ở Việt Nam vậy đó. Nên là gần gũi, thân quen lắm, không sao, mọi người không cần phải lo nếu như mà không có kiểu vậy. Người Việt ở đây thì có rất là nhiều. Thứ hai cái thứ hai là trường đã thành lập từ rất là lâu rồi. Trường Unimel là một trong những trường lâu đời nhất là trường lâu đời nhất ở Melbourne và lâu đời thứ hai ở Úc, là kiểu toàn xã trường, thành lập khoảng 1800 bao nhiêu đấy. Nên là khi mà mọi người đi xung quanh đây, mọi người xem vlog thì cũng sẽ thấy là những cái kiến trúc ở đây thì nó rất là cổ kính, rất là truyền thống. Tại vì có một số những building ở đây họ xây từ rất là lâu rồi, nó cũng rất là đẹp, mấy trăm tuổi mọi người ạ. And fun fact cuối cùng, chắc cái này fun nhất thôi, là
mọi người có thể đến từ hầu hết cái building ở Unimelt thì mọi người không cần student card để vào. Tất cả mọi người ai cũng có thể vào hết, cứ đi đến xong rồi đi vào vậy thôi, cũng không ai kiểm tra hay gì hết. Nên là nếu mọi người có cơ hội đến Unimelt tham quan thì mọi người có thể đến và thoải mái, không cần phải lo. Tại vì không có ai check đâu. Đến đâu cũng được. Ok, câu hỏi tiếp theo đấy chính là chị Emily có ở Unimelt có nhiều câu lạc bộ không, và chị Emily có hay tham gia các câu lạc bộ này không? Thì ở Unimelt có rất là nhiều các câu lạc bộ dành cho nhiều các hoạt động khác nhau. Thì chị đặc biệt thích câu lạc bộ về K-pop, tại vì Unimelt có K-pop club rất là nổi tiếng, mình có thể học nhảy này, hát, được gặp rất là nhiều những người kiểu cùng share sở thích với mình. Tưởng chị nói gặp người nổi tiếng đó. No người nổi tiếng, nhưng mà có bạn bè, that's okay. Và ngoài những câu lạc bộ ra thì trường cũng có rất là nhiều cái event, đặc biệt là event để mọi người có thể gặp gỡ. Thứ nhất là gặp kiểu alumni là những cái cựu học sinh của trường, và cũng gặp rất là nhiều những cái những kiểu giáo sư, những người nổi tiếng ở trong ngành. Và những cái event kiểu networking để mọi người có thể tìm hiểu và kiểu career workshop. Có rất là nhiều những cái event như vậy. Chị cũng tại vì nó miễn phí hết mà cho mọi người, nên là chị nghĩ là mọi người đều nên tham gia, tại vì đó là một câu hỏi rất là tốt. Với cả là một fun fact là thứ mà kết nối bọn mình với nhau là K-pop. Giờ bọn mình cũng thích K-pop nên là bọn mình mới gặp nhau, bọn mình chơi với nhau, nên là nếu mọi người thích cái gì thì mọi người hãy tìm những người bạn có cùng sở thích thì sẽ tự nhiên thành bạn thôi. Ok, bây giờ chúng mình sẽ đến với câu hỏi cuối cùng của 5 phút của Emily, đấy là chương trình học của chị có nặng không? Thì chị nghĩ là đối với bản thân chị thì chương trình học của nó không phải là quá là khác so với những trường uni ở Melbourne. Thì đương nhiên là mỗi trường sẽ có một cái approach, một cái cách dạy khác nhau. Unimelt thì thường sẽ học theo kiểu lý thuyết nhiều hơn, và cái trường một số trường khác thì họ sẽ học theo kiểu thực hành nhiều hơn. Nên là kiểu tùy thuộc vào cái mọi người thích, mọi người cảm thấy phù hợp thôi. Nên là chị cảm thấy bản thân chương trình học quá thì không quá là nặng, nhưng mà cái mà khiến mọi người cảm thấy áp lực nhiều hơn khi mà họ ở Unimelt đó là peer pressure. Áp lực đến từ mọi người xung quanh, tại vì ai cũng học giỏi. Thì mọi người ai đây cũng đều giỏi, nên là cả đôi lúc thì nói chung là peer pressure nó sẽ ảnh hưởng mình theo hai cách thôi. Một là nó sẽ tạo động lực, sẽ motivate để mọi người học, còn không thì nó sẽ mọi người cảm thấy thật là kém mọi người, hoặc là mình học không giỏi bằng hay là cái gì đó. Nhưng mà chị là kiểu chị nghĩ là ban đầu nói chung là ai cũng sẽ có cái cảm giác là cảm thấy thật là áp lực vì mọi người không ai thật là giỏi. Nhưng mà bản thân chị thì chỉ là để vượt qua cái giai đoạn đó thì chị chọn theo cách là kiểu focus vào bản thân, nghĩa là tập trung vào cái giá trị bản thân. Nghe cao xíu, tập trung vào personal value, đúng rồi má. Focus on yourself. Tại vì nói chung là nói thì nó sẽ dễ hơn làm rồi. Nói là tập trung vào bản thân đi thì nó sẽ dễ hơn. Nên là rồi chị đã ngồi xuống lý luận bản thân là ví dụ như là tất cả những cái kết quả, những cái điểm số mà mọi người đạt được thì nó là kiểu phản ánh những gì mọi người làm thôi. Nên là nghĩ là sao là nên là tập trung cải thiện những gì mà các bạn chưa làm tốt chẳng hạn, hoặc là những gì mà bạn làm tốt thì phát huy. Thì nghĩ là tập trung vào bản thân và đương nhiên là sẽ có một cái phương pháp học tập phù hợp. Chỉ cũng giống như tất cả mọi thứ thôi, cần tìm một cái hướng dẫn hợp lý được thì mọi người sẽ ok, không sao đâu. Giống như kiểu là nói như nào, nói kiểu là kiểu như mọi người đừng quan tâm người khác nghĩ gì, và mọi người và kiểu mình chỉ quan tâm đến mình ý, bởi vì là đấy là công sức của mình, đấy là sự cố gắng của mình, và bán chấm điểm cũng trong mình, trừ group work ra, of course. Nên là kiểu không cần quá để ý người xung quanh. Đấy là một tips của chị Emily, một người học chia sẻ với bạn nào đang bị pressure quá, bạn nào đang sợ không dám vào Unimelt thì cứ vào đi, chị Emily sẽ chào đón. Chào đón mọi người đến đây. Thì có thời gian thì edit vào. Ok. Thì mọi người thường có cái kiểu expectation rất là cao đối với những người học như học Unimelt, nhưng mà
chúng tôi cũng là con người. Chúng tôi cũng bị peer pressure, cũng có áp lực. Nên là không sao, nói chung là tất cả mọi người ở đây mình nghĩ là đều sẽ trải qua những cái đó, nên là mọi người open up với những người xung quanh. Chỉ là tất cả các bạn ở đây đều khá là thân thiện thôi, nên là mọi người không cần phải lo nếu như là những người ở đây nếu mà họ giỏi thì họ chẳng gì cái gì đó thì mình nghĩ là không như vậy đâu. Tất cả mọi người ở đây đều, tất nhiên là những người mình gặp đều rất là thân thiện, nên là mọi người cứ đến và chào hỏi và thì mọi người sẽ ok hết. Thật ra một điều mà mình nhận ra khi mà mình đi du học đấy là lúc mà mình đi du học ấy, mình thấy là tất cả mọi người đều rất thân thiện, nhưng mà cũng không có ý là mọi người Việt Nam cũng thân thiện nha, nhưng mà ý mình là kiểu như mình có thể rất là tự tin đến và chào hỏi và làm quen với người ta. Chứ còn nếu mà ở Việt Nam thì chắc là mình sẽ kiểu siêu nhát, mình không bao giờ đi nói chuyện với ai hết. Nên là đấy là một cái tốt của du học, đấy là nó sẽ giúp mọi người trở nên socialize hơn, mọi người trở nên hướng ngoại, hướng ngoại hơn. Kiểu vậy. Nên là nếu mà đang đi du học và đang đi uni nhau thì cứ đi nha, mặc dù là nó khó thật. Mình thấy ai cũng bị pressure, nhưng mà thực ra là trường nào thì cũng pressure, mình học RMIT cũng pressure như thường nên là ở đâu cũng thế. Nếu mà mọi người có điều kiện, mọi người có khả năng thì mọi người cứ đi thôi. Trải nghiệm là chính mà thôi. Du học mọi người sẽ từ hướng nội, nhưng mình thành hướng nội bài. Ok, chuyên mục 5 phút của chị Emily sẽ kết thúc ở đây và chúng mình sẽ chào tạm biệt chị Emily.